Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi trong một nhà hàng ở Osaka, ánh đèn mờ ảo, không khí tĩnh lặng đến mức bạn có thể nghe thấy tiếng dao của đầu bếp lướt qua từng thớ thịt. Trước mặt bạn là một đĩa sashimi mỏng như cánh hoa, được xếp tinh tế thành hình bông cúc, loài hoa biểu tượng của Hoàng gia Nhật Bản. Nhưng đây không phải là sashimi thông thường, đây là fugu, cá nóc, loài sinh vật mang trong mình thứ độc tố có thể giết chết bạn trong vòng vài giờ nếu không được xử lý đúng cách. Vậy tại sao người Nhật, một dân tộc nổi tiếng với sự cẩn trọng và tinh tế, lại say mê món ăn nguy hiểm này đến như vậy? Vì sao người Nhật ăn cá nóc dù biết nó có độc? Cá nóc, hay còn có tên gọi là fugu ở Nhật Bản, là một loài cá đặc biệt sống dưới đại dương mà bạn không thể nhầm lẫn với bất kỳ loài nào khác. Nó là một chú cá tròn trịa, mắt to ngây thơ, thân hình mũm mĩm như một quả bóng nhỏ. Chúng thuộc họ cá có tên khoa học là cá bốn răng. Nghe thì lạ, nhưng thật ra cái tên này đến từ việc chúng có 4 chiếc răng lớn dính liền nhau, tạo thành một cái mỏ cứng như mỏ chim. Nhờ cái mỏ này, cá nóc dễ dàng cắn nát vỏ cua, sò hay bất kỳ con mồi nào mà chúng thích. Cá nóc sống ở khắp nơi trên thế giới, từ biển khơi nước mặn đến vùng nước lợ gần cửa sông. Nhưng chúng nổi tiếng nhất ở khu vực Thái Bình Dương, đặc biệt là quanh Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc. Kích thước của cá nóc thì đủ kiểu, có con bé xíu chỉ vài cm, nhưng cũng có con dài đến nửa mét, trông khá ấn tượng. Điều làm cá nóc khác biệt là khả năng biến hình siêu độc đáo. Khi gặp nguy hiểm, chúng hút nước hoặc không khí vào cái túi ở trong bụng, phình to ra như một quả bóng bay, còn dựng cả gai nhỏ trên da để đe dọa kẻ thù. Cá mập hay là chim biển nhìn thấy thường phải chùn bước vì nuốt một quả bóng gai như thế chẳng dễ một chút nào. Nhưng đừng để vẻ bề ngoài dễ thương hay hình dáng này đánh lừa bạn. Cá nóc không chỉ biết tự vệ bằng hình thể mà còn giấu trong mình một thứ vũ khí đáng sợ hơn nhiều, đó là chất độc chết người. Cái tên nghe hơi rùng rợn. Tetrodotoxin chính là thứ biến cá nóc trở thành một sát thủ dưới biển. Người ta hay gọi tắt nó là TTX, một chất độc tấn công thẳng vào thần kinh, và đây là một chất kịch độc. Điều thú vị là cá nóc không bao giờ tự tạo ra chất độc này, nó đến từ những vi khuẩn nhỏ xíu sống trong cơ thể cá. Những vi khuẩn này sản xuất chất độc rồi cá nóc tích lũy qua thức ăn như là tảo, giun biển hay các sinh vật nhỏ khác mà chúng ăn hàng ngày. Chất độc cũng không trải dài đều khắp cơ thể của cá nóc mà tập trung ở vài chỗ đặc biệt. Gan là nơi chứa nhiều chất độc này nhất, được ví như kho độc nguy hiểm. Buồng trứng, nhất là ở cá cái vào mùa sinh sản, cũng đầy chất độc không kém. Da của một số loài cá nóc cũng có chất độc, dù không phải con nào cũng vậy. Ruột thì chứa ít hơn nhưng vẫn đủ để gây rắc rối nếu bạn không cẩn thận. May mắn là phần thịt của cá nóc nếu được làm sạch kỹ càng lại hoàn toàn dễ ăn. Đây chính là bí mật giúp người Nhật biến fugu thành món ăn nổi tiếng dù nó tiềm ẩn nguy cơ chết người. Vậy thì chất độc trong cá nóc mạnh cỡ nào? Hãy tưởng tượng chỉ cần một mẩu nhỏ bằng hạt cát khoảng 1 đến 2 mg cũng đủ khiến một người khỏe mạnh ra đi mãi mãi. So với cyanua, chất độc mà bạn thường tìm thấy trong các bộ phim gián điệp, thì chất độc ở cá nóc mạnh đến hơn 1.200 lần. Thậm chí nó còn đáng sợ hơn nọc rắn hổ mang gấp chục lần. Một con cá nóc trung bình đủ để mang chất độc hạ gục 30 đến 40 người nếu ai đó lỡ ăn phải phần độc. Và chất độc này không chỉ có ở cá nóc, bạn có thể tìm thấy nó trong bạch tuộc đốm xanh, ếch độc ở Nam Mỹ hay thậm chí là vài loài sao biển. Nhưng cá nóc thì vẫn nổi tiếng nhất vì nó vừa độc vừa được con người biến thành món ăn. Ở Nhật Bản khi ăn fugu, đôi khi một chút xíu chất độc còn sót lại trong thịt, không đủ để gây nguy hiểm, nhưng đủ để làm môi và lưỡi của bạn tê nhẹ. Nhiều người bảo đó là hương vị của sự mạo hiểm, một thứ cảm giác rất đặc biệt mà không món ăn nào khác mang lại được. Nhưng tại sao độc mà người ta vẫn ăn? Câu chuyện về món fugu trong lịch sử Nhật Bản không phải lúc nào cũng đầy hoa và ánh sáng. Vào thời kỳ cổ đại, người Nhật đã biết đến cá nóc nhưng không phải ai cũng dám ăn. Những ghi chép vào thời kỳ Nara, tức là thế kỷ thứ 8 cho thấy những trường hợp ngư dân vô tình ăn phải cá nóc và qua đời trong đau đớn. Fugu khi đó không phải là món ăn mà là lời cảnh báo từ biển cả. Đến thời kỳ Edo, fugu đã trở thành vấn đề nghiêm trọng hơn. Các samurai, những chiến binh dũng cảm của Nhật Bản, bắt đầu thử sức với món cá này như một cách để thể hiện lòng can đảm, nhưng cái giá phải trả là quá đắt. Nhiều người chết đến mức Toyotomi Hideyoshi, một trong những lãnh chúa quyền lực nhất thời bấy giờ, đã ban hành lệnh cấm ăn fugu vào cuối thế kỷ 16. Ông không muốn bất kỳ chiến binh nào của mình ra đi chỉ vì một miếng cá. Lệnh cấm này kéo dài hàng trăm năm và fugu chỉ còn được nhắc đến trong những câu chuyện rùng rợn. Nhưng con người thì luôn bị thu hút bởi những gì nguy hiểm. Dù bị cấm, fugu vẫn len lỏi vào đời sống bí mật của người dân, đặc biệt tại các vùng biển như là Shimonoseki, nơi được mệnh danh là thủ đô fugu của Nhật Bản ngày nay. Người ta kể rằng vào những đêm trăng rằm, những ngư dân sẽ lén lút chế biến fugu trong buổi tối,
vừa ăn vừa run, vừa thưởng thức, vừa cầu nguyện. Đây là khởi đầu của truyền thống ẩm thực đầy mạo hiểm. Rồi mọi thứ thay đổi vào thời kỳ Nhật Bản mở cửa với thế giới và bắt đầu hiện đại hóa. Lệnh cấm fugu dần được nới lỏng, nhưng với một điều kiện, chỉ những đầu bếp được cấp phép mới có thể chế biến nó. Đây là lúc fugu từ một món ăn dân dã trở thành biểu tượng của sự tinh tế và kỹ năng. Để trở thành đầu bếp fugu, một người phải trải qua ít nhất 2 đến 3 năm huấn luyện chuyên sâu, học cách nhận biết từng bộ phận của cá, cách dùng dao cắt bỏ phần độc mà không để chất độc lan ra thịt. Ở Nhật, dao của đầu bếp fugu không chỉ là công cụ mà là vũ khí quyết định sự sống và cái chết. Một nhát cắt sai, một chút bất cẩn, cả thực khách lẫn danh tiếng của đầu bếp đều sẽ tan biến. Quy trình chế biến món này phức tạp đến mức gần như là một nghi lễ. Đầu tiên, cá được làm sạch bằng nước lạnh để giữ độ tươi. Sau đó đầu bếp dùng một con dao đặc biệt được gọi là fugu hiki, lưỡi mỏng như giấy để tách ra, loại bỏ nội tạng và cắt thịt thành những lát mỏng tang. Mỗi lát sashimi fugu thường chỉ dày 1 cho đến 2 mm, trong suốt đến mức bạn có thể nhìn thấy hoa văn ở trên đĩa bên dưới. Người ta nói rằng một đầu bếp giỏi có thể chế biến một con cá nóc mà không để lại một giọt độc nào, nhưng để đạt đến trình độ đó, họ phải luyện tập trên hàng ngàn con cá. Ở Nhật, các đầu bếp fugu sẽ phải vượt qua kỳ thi cấp phép nghiêm ngặt, bao gồm cả việc tự ăn món fugu cho mình chế biến. Nếu họ sống sót, họ được cấp chứng chỉ. Nếu không, đó là một cái kết không ai mong muốn. Vậy món này có gì mà lại khiến người Nhật mê mẩn đến như vậy? Nếu bạn nghĩ nó phải đậm đà như là bò Wagyu hay ngọt ngào như cua hoàng đế thì bạn sẽ ngạc nhiên. Fugu có hương vị rất nhẹ, thanh tao, gần như là không quá nổi bật. Thịt cá trắng, dai với kết cấu mịn màng mà không loài cá nào sánh được. Người Nhật thường ví fugu như hương vị của biển cả được chắt lọc, không phô trương nhưng sâu lắng. Nhưng điều làm fugu đặc biệt không chỉ nằm ở vị giác mà còn ở cảm giác. Khi ăn fugu được chế biến đúng cách, một lượng cực nhỏ chất độc có thể vẫn còn sót lại, không đủ để gây hại, nhưng đủ để tạo ra cảm giác tê nhẹ ở môi và lưỡi. Đối với nhiều người, đây là điểm nhấn của món ăn. Một chút kích thích, một chút mạo hiểm, như thể bạn đang nhảy múa trên làn ranh giữa sự sống và cái chết. Fugu không chỉ được ăn dưới dạng sashimi, người Nhật còn chế biến nó thành nhiều món khác, ví dụ như là lẩu cá nóc chiên giòn hay thậm chí là sake fugu, loại rượu sake ngâm với vây cá nóc nướng mang hương vị khói đặc trưng. Mỗi món đều là một cách để tôn vinh loài cá này, biến nó từ kẻ thù trở thành bạn đồng hành ở trên bàn ăn. Ở thành phố Shimonoseki, thành phố nổi tiếng với fugu, người dân thậm chí còn tổ chức lễ hội cá nóc hàng năm. Họ dựng tượng fugu khổng lồ, bán đồ lưu niệm hình cá nóc và mời du khách thưởng thức món ăn này trong không khí vui vẻ. Nhưng đằng sau nụ cười là sự tôn trọng sâu sắc với loài cá đã gắn bó với họ qua bao thế kỷ. Có một câu chuyện thú vị, vào năm 1975, diễn viên nổi tiếng Brandon Misogoro đã qua đời sau khi ăn gan fugu, một bộ phận độc nhất của cá, tại một cửa hàng tại Kyoto. Ông yêu cầu được thử phần gan vì tin rằng nó là tinh hoa của fugu. Đầu bếp thì không thể từ chối một khách hàng nổi tiếng và kết quả là một bi kịch. Vụ việc gây chấn động Nhật Bản, dẫn đến việc siết chặt hơn nữa các quy định về fugu. Nhưng nó cũng cho thấy sức hút kỳ lạ của món ăn này, ngay cả khi biết nó nguy hiểm, con người vẫn không thể cưỡng lại được. Ngày nay, fugu vẫn là món ăn đắt đỏ và được săn đón. Một bữa ăn fugu đầy đủ tại nhà hàng cao cấp ở Tokyo có thể tốn từ 100 cho đến 300 đô, tùy thuộc vào cách chế biến và độ tươi của cá. Nhưng nhờ công nghệ nuôi trồng bây giờ, fugu không còn hoàn toàn phụ thuộc vào tự nhiên. Các nhà khoa học Nhật Bản đã phát triển giống cá nóc không độc bằng cách kiểm soát chế độ ăn, loại bỏ vi khuẩn sản sinh ra chất độc trong cơ thể cá. Tuy nhiên, nhiều người vẫn thích fugu hoang dã hơn vì họ tin rằng hương vị của nguy hiểm là thứ không thể thay thế. Dù vậy, fugu vẫn không tránh khỏi những tai nạn. Mỗi năm, Nhật Bản thường ghi nhận vài trường hợp ngộ độc, thường do những người tự chế biến fugu tại nhà mà không có kỹ năng. Chính phủ liên tục cảnh báo, nhưng như một nghịch lý, những vụ việc này chỉ làm tăng thêm sức hút của fugu trong mắt công chúng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có dám thử món này hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.